Vietnamese, I think some of us are not sure about how customs and traditions are different, right? Before we go to the new lesson, do you want to play a game? Yes. Okay, really? Okay. And if you are the winner, I will give you a small present. Okay. So now, let's see what we are going to do. I would like you to work in group of 5, but here you have 4 big groups, so it's okay. You can work in group of 6 for this one, 6 for this one, 8 for this one, and 8 for this one. It's okay. You will watch a clip, and then you will write down what people do to prepare for Tết, the biggest celebration in Vietnam. Are you ready? Okay, so now let's watch the clip. Can you please, boy? Yeah, stand up. Okay. Look at this. Em bé nói to lên con. Okay, thank you. Very well done. So everybody, let's look at this answer. They clean the house. Is it correct? Yeah, okay. Decorate the house. Okay. Go shopping. Okay. Worshipping ancestors. Alright. Go fish. What is this? For Mr. Applefly. Okay. Go fish for Mr. Applefly. Cá vàng để cho ông táo bay lên. Okay. Bây giờ tôi biết ông táo là Mr. Apple. Và xuất sắc. Okay. Các bạn chào vào tay. Okay, so great. It's excellent. Yeah. If I were your teacher, I would give you mark 10 for your intelligence. Bạn sẽ rất là thông minh đúng không nào? And what else can you give me? What else? Please tell me. Watching display fireworks. Visiting the pagoda. Well done. Giving and receiving lucky money. Great. Okay. You are so great. You have watched the clip and remember all the activities there. And there is one more question for you. Do you know what's ông táo in English? Mr. Apple. Okay. Of course, this is not Mr. Apple. What is ông táo? Do you know who is ông táo? Who ông táo is? Do you know who ông táo is? You can tell me Vietnamese if you don't know how to explain in English. Do you know? Where is
is ông Táo? In the sky? Really? No, ông Táo is not in the sky. Where is ông Táo before he flies to the sky? Chết rồi, ai là cô giáo dạy văn của mình nào? Lại phải phạt cô dạy văn lớp này rồi. You don't know who ông Táo is and you don't know where ông Táo is before he flies to the sky. Okay, tell me where is ông Táo before he flies to the sky? In the house. Okay, thank you. Ông Táo thực sự là cô đang rất là lo ngại thật đấy. Chết thật, trong lớp này chỉ giỏi tiếng Anh thôi. Toán không biết tính diện tích nhà này, văn học thì không biết ông Táo ở đâu này. Okay, can you tell me? In the kitchen. Great. Okay, exactly. Và một điều rất là đáng kinh ngạc đấy là cái người biết ông Táo ở trong bếp lại là một bạn nam. Chết rồi. Okay. Okay, thank you. Ông Táo is in the kitchen, exactly. So ông Táo is the kitchen god. Actually, in English, it's the kitchen god, you know? Okay, not Mr. Apple. Okay, thank you. So very well done. You have just played a game and you were very successful. And now let's begin our lesson today. Everybody writes down Unit 4, Customs and Traditions. Unit 4, Our Customs and Traditions. Lesson 1, getting started. Not lesson 1, Quang Thị Hoàn. Okay. All right. Before I give you another clip, I would like you to work in pairs. You will tell me all the words you have known before, which have the same meaning as agreed, grandparents, parents, and children. Totally correct, exactly on time, relating to human society, and a polite way of eating at the dinner table. Okay, now answer my question. How many people will work together? How many? 2. You will work in pairs. What are you going to tell me? You are going to tell me the, very well done. She said the synonym. Okay. You will tell me the synonyms of all the phrases here. Now I will give you 2 minutes. Let's do it. You can discuss with your partner. You don't need to read. Today, we are going to learn about customs and traditions. Do you think they're the same? I think they're different, but it's hard to explain how. In my opinion, a custom is something that has become an accepted way of doing things, and a tradition is something we do that is special and is passed down through the generations. Yes, spot on. Give me an example of a custom. My family has this custom of eating dinner at 7 p.m. sharp. Really? Yes, we have to be at the dinner table on time. That's interesting. How about a tradition from? We have a family tradition
of visiting the pagoda on the first day of every lunar month. You're kidding? No. We've followed this tradition for generations. You've mentioned family, but what about social customs and traditions, Nick? Well, in the UK, there are lots of customs for table manners. For example, we have to use a knife and fork at dinner. Then, there's a British tradition of having afternoon tea at 4 p.m. Sounds lovely. Now, for homework, you should find information about a custom or tradition. You're doing mini presentations next week. Okay. Is the clip interesting? Yes, right? Okay, I would like you to watch it again. Now let's watch the clip again. Today, we are going to learn about customs and traditions. Do you think they're the same? I think they're different, but it's hard to explain how. We follow this tradition for generations. You mentioned family, but what about social customs and traditions, Nick? Well, in the UK, there are lots of customs for table manners. I believe after watching the clip the second time, you have already have all the answers in your mind. And now let's check. Okay, so now all the people, now tell me, what is greet in the textbook or in the clip? What is that? Can you please, boy? Accepted. Okay, great. Number 2. Generations. Number 3. Spot on, is it? Totally correct. Spot on. Okay, well done. And number 4, exactly on time. Sharp. Okay. Social. And the last one. Table manners. Great. Okay, give me a clap hand. Okay, thank you. Exactly. You're very well done. So now, besides one meaning, you have another meaning for one word. I'm sorry, the same meaning, but you have 2 words, 2 different words, right? And they are called synonyms. Now everybody read after me. Accepted. Accepted. Generations. Generations. Spot on. Spot on. Sharp. Sharp. Social. Social. So. Social. Sure. Social. Social. Yeah, this is not social. It is social. Social. Yeah, exactly. Social. Social. Table manners. Table manners. Okay, the or the. The. Okay, great. Well done. It is table manners. All right. Who can tell me Vietnamese meaning for table manners? Table manners. Who can give me the Vietnamese meaning? Quick, please. Anh Thinh là cách cư xử trên bàn ăn. Ok. Cô Thinh là con đã Thinh đúng. Cô cảm ơn con. Who can give me another word? Ai cho cô một từ khác? Cách cư xử trên bàn ăn. Can you please? Quy cách ăn uống. Ok. Còn từ khác nữa không? Yes, please. Quy tắc bàn ăn. Ok. Alright. Thực chất tiếng Việt thì chúng ta hoàn toàn đã hiểu đúng không nào? Đó là quy cách ứng xử trên bàn ăn. Ok. Nhưng mà cô chưa cảm thấy hài lòng lắm và nói thật là cô tự bản thân cô cũng chưa cảm thấy ưng lắm với cái từ này. Các thầy cô ở dưới có từ khác hay không ạ?
you're kidding. It is a common expression to show that you are surprised at something that somebody has just said. So, do you know another expression that has the same meaning as you're kidding? For example, I tell you, I have a new iPhone 12, and you say, wow, you're kidding. It means you are very surprised. So, do you have another way of expressing surprise? Any another way? How we say that in Vietnamese if you are surprised at something? In Vietnamese. Yes? Bất ngờ. Bây giờ mình dừng lại đoạn hội thoại này nhé. Cô vừa mua cái iPhone 12. Cô bất ngờ. Con này có thể nó giống thật không? Nó không giống thật gì nào cả, đúng không nào? Ở ngoài đời không ai nói thế. Người ta chỉ nói thế trong phim thôi, đúng không? Ok, thank you. Mình thử dừng lại đoạn hội thoại đấy nhỉ? Nào, em bé ăn thịt nào. Ok, tiếng Việt nhá. Em bé đứng dậy. Ok. Cô vừa mới mua một em iPhone 12. Wow. Nó thể hiện sự ngạc nhiên là kinh quá, cảm ơn. Mời em bé có thể ngồi xuống, em bé đẹp trai. Ok. Cô vừa mới mua một chiếc iPhone 12 con ạ. Cô bất ngờ không nói lên lời luôn. Hình như lớp này bị cảm tình cái từ bất ngờ với sao ấy. Ok con gái, đúng rồi. Cô vừa mua của em iPhone 12 lần lượt cả hai em gái. Ok. Chết tôi rồi. Nó bảo cô nói điêu à. Buồn quá đi thôi. Điều đó không thể hiện sự ngạc nhiên đúng không? Mà điều đó thể hiện là trông cô nghèo này làm gì đâu mua được iPhone 12. Tuy nhiên đấy mới là điều có thật đúng không? Nhưng mà lại phải chỉnh mình một tí đúng không nào? Bởi vì mình sẽ không nói là cô nói điêu à đúng không? Mình sẽ không nói thế với người lớn. Mình nói thế với bạn mình thì được. Mình nói thế với em mình thì được đúng không? Mà mình nói thế với cô là chắc chắn là tim cô đang rạn vỡ đây này. Đêm nay là không ngủ được rồi. Ok con gái, nào nhé. Mình sẽ nói thế với bạn và em mình thôi. Cô vừa mua một chiếc iPhone 12. Thật à? Ok. Lại một điều nữa. Ok. Rồi, như vậy là thật bất ngờ này. Ôi kinh quá này, thật à. Thì mình sẽ thể hiện như thế nào trong tiếng Anh nào? How would you say that in English? You don't know? Wow, okay. What else? Really? Okay. How what? How what? How on earth? Okay, how on earth? Okay, very good. What else? Wow, really? How on earth? You're joking, exactly. Chính là như vậy. Động từ joke và động từ kid là hoàn toàn như nhau. Tuy nhiên là you're kidding thì sẽ sử dụng phổ biến hơn là you're joking. Ok. Nào ít nhất cho cô một đoạn hội thoại tương tự như thế. Give me another similar dialogue between you and your partner. 1 minute for you, please. Now do it. One person says something surprising and another expresses the surprise. Now do it. Let's do it. Okay, good. Okay, yeah, okay, thank you. Now, tell me. Okay, thank you. I have heard some conversations, and now come here and tell me. Girls, come here. Now listen to them, please. Yesterday I got a rose. Wow, really? Oh, so cute. Okay, great. Cô bảo nhà mình giàu mà, qua mua luôn một căn nhà. Một sự phấn đấu nhiều đời của nhiều người mà bạn mua ngay trong ngày hôm qua. Okay, great. Come here. Lên đi con, mặc dù con 2 ngày tắm một lần nhưng mà cô không thấy con có mùi lắm đâu, cứ lên đây. Now listen to them. Chúng mày
đánh nhau đấy con. Thân thiện rồi chứ lại. I have IELTS 10. You're kidding. Okay. Bạn khoe là bạn có 10 chấm IELTS, đúng không nào? Mà trên nhân loại thì mình chỉ có 9 chấm IELTS thôi. Mà bạn có đến 10 chấm đúng không? Sự kinh khủng. Okay. Okay. Cái này mới là điều này. Đấy, cái này mà cô bảo bạn điều thì là được này. Mình chỉ có 9 chấm IELTS thôi. Mình có biết điều đấy không? Con nghĩ là chỉ có 5 chấm xong con bốc phép là nhân đôi đúng không? Nhưng mà lại bốc phép hơi lố đúng không? Okay. Cao nhất của IELTS là 9 chấm nhé con nhá. Đó, và chúng ta cứ bình tĩnh mà chúng ta đi thi thì ngay khi chúng ta bước vào phòng thi chúng ta đã có 1 chấm rồi kìa, không làm bài. Đấy. Cho nên yên tâm. Và cái phần thưởng lớn nhất của thi IELTS là 2 cái bút chì rất đẹp. Cho nên là các thầy cô vẫn trêu nhau là chúng ta sẽ bỏ 5 triệu ra để mua được 2 cái bút chì IELTS. Nghĩa là 2,5 triệu một chiếc bút chì, rất phù hợp với gia đình có điều kiện như chúng ta. Okay, come on next. Great. Okay. So now, after watching the clip and reading the dialogue, you will tell me if these statements are true or false. From number 1 to number 4, and I would like you to work in groups and tell me the answers after about, I think, 2 minutes. Okay. How many people are there in a group? 5. Okay. How long will you do this exercise? 2 minutes. Okay. What will you have to do with this? You will take true or false. Now let's do it. I think 2 minutes is over. Let's check your answers. Now let's come back to the slide. Okay. We have number 1. So, who can do this? Number 1, is it true or false? But the more important thing is you have to tell me the reason why it is true or it is false. Now number 1. Yes, baby girl. Why is it true? Because Nick said, in my opinion, a custom is something that has become an accepted way of doing things. A tradition is something we do that is special and is passed down through the generations. And the teacher said, yes, spot on. Cannot be more excellent. Great. Exactly. Because the teacher said spot on, it means it is really correct, right? Great. And she has a Swiss voice. Yeah. Giọng bạn rất hay đúng không con? Lớp mình còn ai giọng bạn hay hơn bạn không? Còn không? Chắc là còn đúng không? Phải cho cô nghe chứ đúng không nào? Phải cho cô nghe để cô thấy là lớp mình có những bạn phát âm rất là hay và chuẩn nữa. Now number 2. Okay. Number 2, who can? Another Swiss voice from a boy. Can you? Cô biết làm thơ đấy. Another Swiss voice from a boy. Why is it false? Only family have customs and traditions. Why is it false? Exactly. You've mentioned family, but what about social customs and traditions? Which means besides family customs, we also have social customs. Okay, thank you. Sit down, please. Great. And then number 3. Yes, boy. Why? Because he mentioned it. Okay. For example, there's a British tradition of this one, is it? Of having afternoon tea. Okay, at 4 p.m. Very well done. Thank you, boy. And then number 4. In the UK, there is no accepted way of behaving at the dinner table. Yes, baby girl? I chose false. Why? Because Nick said, well, in the UK, there are lots of customs for celebrating. Great. Okay, you are very good readers. Thank you. Okay, so we have completed exercise 2 excellently. Let's continue with exercise
You will find these sentences in the conversation and fill it, the missing words. Number 1 and number 2. Yeah, I think I give you only 1 minute. You can find out the answers. And for this one, you will work individually. Okay. Now, let's check. So, number 1, what is the answer? Number 1, girl, can you? Yeah. Have to. Yeah, let's see. And number 2, should. Okay. So, who can tell me? Thank you, girl. Great. Who can tell me the difference between have to and should? Have to and should. I think you have learned in grade 7 and 6, right? Is it? Is it? Okay. When do you use have to? Con dùng have to khi nào? When? When do you use have to? Who can give me the Vietnamese meaning of sentence number 1? Cho câu nghĩa tiếng Việt của câu số 1 nào. Cô mời, ok con trai. Chúng tôi phải ngồi vào bàn ăn tối đúng giờ. Như vậy have to con vừa dịch là gì? Là phải. Vậy con sử dụng phải khi nào? À, khi mà mình bị ép buộc. Cô có đang ép buộc con trả lời không? Không, mà là con làm gì? Con tự nguyện đúng không? Rất giỏi. Khi chúng ta bị ép buộc, ok. Ok, khi chúng ta bị ép buộc thì có nghĩa là gì? Có nghĩa đó là những điều gì nhỉ? Những điều gì con? Là những điều gì? Chúng ta không muốn mà chúng ta phải làm á. Thì chúng ta không muốn phải ngồi vào bàn đúng giờ à? Mình muốn vào bàn muộn giờ đúng không? Thế rồi, nhất định tôi phải gặp thầy giáo dạy văn của lớp này. Nhá, cô sẽ đưa ra một vài điều mà chắc chắn hàng ngày chúng ta đều làm và cô tin là chúng ta sẽ cảm thấy rất thoải mái khi làm việc đó. Chúng ta phải mặc đồng phục đến lớp này. Chúng ta phải đến trường đúng giờ chứ, đúng không? Chúng ta phải làm bài tập về nhà này. Và đó không phải là những điều ép buộc. Mặc dù đúng là có ép buộc thật, nhưng nó tạo cho mình thành một con người tốt mà, đúng không? Và mình cũng nên làm chứ. Mặc dù đó là những điều đúng là người khác ép buộc. Và những điều đó gọi là gì? Ở trường học chúng ta có những cái gì? Rules, đúng rồi, chính xác. Đó chính là những quy định, đúng không nào? Chứ không phải là điều ép buộc. So, we use have to say about the rules or the regulations or the things that other people tells us to do. Is it? So, can you tell me 1 or 2 rules that you have at home? Tell me. Your mother and your father has rules at home, and tell me 1 or 2 of them. Okay. Can you, girl? Oh, great. We have to take the shower before 9 p.m. Yeah, it's good for your health because you shouldn't shower late. Okay, great. Now tell me 1 more, can you please? You have to clean the house every Saturday, and do you do it? Sometimes you forget. No, you never forget. You do it all the year. It's a rule, exactly. When it is a rule, you should do it. From the who, I haven't heard the voice. Okay. Yeah, is it? Can you tell me? You have to have dinner at 7 p.m. sharp. Oh, okay. So, besides, tell me what is sharp in this situation mean? Con nói là con phải ăn tối lúc 7 giờ sharp, thì sharp nghĩa là gì? Who can help him? Ai giúp bạn được nào? Chúng ta phải ăn tối lúc 7 giờ sharp, thì sharp nghĩa là gì? Ok, con trai.
Đúng rồi, chính xác đúng không? Vào đúng chính xác 7 giờ thì sẽ là sharp. Okay, thank you, good boys. Now we come to should. You should find information about custom or tradition. What this in Vietnamese? What this in Vietnamese? Girl, baby girl, tell me. The whole sentence. The whole sentence. Number 2. You should find information about custom or tradition. Okay, bạn nên tìm thông tin về phong tục hoặc là truyền thống. Okay, so when do you should? When do you should? Can you please? Great. Okay, well done. We use should to give advice. Chúng ta sử dụng should khi đưa ra lời khuyên. Can you give me one advice? You give me one advice. One piece of advice. Tâm hồn tôi tan nát và tổn thương khi dạy lớp này. Nó khuyên tôi đánh răng hàng ngày, chứng tỏ là thời gian tôi xấu. Okay, you should brush your teeth every day. Okay. Sẽ có một cái giai đoạn lịch sử mà con thấy một số thầy cô ấy ở một cái lứa tuổi nhất định, cô nghĩ là tầm 7X răng rất xấu. Rất xấu. Vì không phải các thầy cô lười đánh răng, mà vì thời đấy các thầy cô dùng thuốc kháng sinh. Cho nên răng bị vàng là do thuốc kháng sinh. Nếu cô có cái răng của cô vào mà không phải do cô lười đánh răng, do cô dùng thuốc kháng sinh đấy. Ok. Ngay cả bây giờ chúng ta cũng nên hạn chế dùng kháng sinh, vì một số kháng sinh sẽ làm xỉn răng. Trong đó có một thứ kháng sinh có tên là, cô quên mất rồi, cô sẽ phải nhắc lại sau. Ok, yeah, thank you. So I think now we have known exactly the difference between have to and should. Let's move on to the next activity. Okay, this one is so easy. You match the pictures with the custom and traditions in the box. I would like you to work in pairs, and later we'll have a game with this. Now do it in pairs. Okay, some of you have finished, and now let's check into the game. Who wants to play a game? Oh, great! Even the girl. Okay, 2 boys come here, and later it's your turn. Hai con đứng gần màn hình cho cô. Okay. Đừng quay mông vào khán giả con. Quay mông vào màn hình con. Con biết đâu là cái mông không? Rồi, rất may mắn là bạn đã rất giỏi môn sinh học và biết đâu là cái mông. Okay. Now, what they have to do is I will read the sentence which describe the pictures, and who touches the picture first is the winner. But don't touch too strong. Okay. Just do it light. Okay. Now stand. Next. Lại quay mông rồi. Mình đừng treo chéo đây đúng không nào, cho khán giả nhìn đến màn hình chứ. Okay, so let's see. Now, tell me, wearing áo dài on special occasion. Oh, okay, great. You are nearer. So 1, 2. Next one. Giving children lucky money at 10. Okay. So who is the first? Who is the first? Him, right? Okay, 1. Okay, 1 equal. The next one. Worshipping ancestors. Oh my goodness! Worshipping ancestors. Thông minh quá cơ. 3 hình rồi, còn 4 hình thôi. Đây là câu khó nhất này. The next one we have. Let's see. Chắc thì cô đã đọc lại từ đấy mà chúng mày nhấp nhẹ ở đấy con. Cô ngu lắm đâu đúng không? Let's see. Okay. Giving children
sao? Worshipping ancestors, chứng tỏ hai đứa này ở nhà cũng thắp hương đúng không? Sờ mãi mà cô phát hiện ra em bé kia tên gì không? Đức cả nó. Đức còn có khả năng múa rất là dẻo, thì con đọc sách lại. Đấy là Bách là đúng không? Bách múa rất dẻo trong cả tấm hình, nhưng mà không đọc lại tấm hình nào đúng cả đúng không? Cô phát hiện ra là mặc dù không giỏi văn lắm và cũng không thắp hương đúng không? Chịu thắp hương nhưng mà lại múa rất là giỏi. Okay. Now the next one. Okay. So who wants to come here? Em bé Hà lúc nãy giơ tay đúng không? Con lên đây. Ai muốn đứng cạnh em bé xinh đẹp kia nào? Em bé đẹp trai này đi. Okay. Đây đi nào. Nhà nó to lắm con ạ. Okay, now let's see. Alright. Wrapping gifts in colorful papers. Okay, now, placing the chopstick on top of the rice bowl when finishing a meal. Con đúng rồi, con đúng rồi. Con ơi bình thường con ạ, con người đứng trước người con gái đẹp nó có thể gây cô như thế. Chắc là nhường cả đây đúng không? Okay. Được, nhà đã to mà biết nhường nhịn con gái đẹp thế là ổn đấy. Next one we have, okay, smiling to accept a compliment. Người ta còn nhường mình, okay. And then having lunch together on the second day of THCS. Câu hỏi thật nhá, quý bạn đúng không? Bạn bè trong lớp phải quý nhau chứ. Hỏi lại nhá, phải trả lời lại, quý bạn đúng không? Đó. Bạn này bao phải lắm con ạ, thôi không quên lại, thôi con ạ. Ok. Nhưng mà nhiều bạn là có. Ok, cảm ơn Hà đứng đấy. Thôi cả hai đứng lại đi. Ok. Now tell me again. Click the answers. Number 6 and number 5 have. Tell me. Okay. Then try number 3. Okay. Number 1. And number 4. Okay. Yeah. Thank you. Come back to your seat. Let's give them a clap hand. Con trai lúc này rất ga lăng đúng không? Nhà thì sẽ tích to không đếm được mà lại rất là ga lăng nữa. Okay. So now let's see. Ooh. Okay. Okay. This is the time when you have to distinguish between a custom and a tradition. And I think I will have to say some Vietnamese about this. A custom, what is in Vietnamese? Lúc nãy chúng mình nói với cô rồi, một custom là gì nhỉ? Cô mời con trai. Phong tục, tập quán. And how about tradition? Truyền thống, thì tiếng Việt nhé, không phải tiếng Lào nhé. Sự khác nhau giữa truyền thống và phong tục là như thế nào con? Phong tục là những gì mà đã được chấp nhận, còn truyền thống là những gì mà đã đi qua rất nhiều thế hệ. Sau khi bạn nói xong chúng ta có hiểu gì không? Không, cô cũng không. Mặc dù là bạn nói đúng, bởi vì bạn đã dịch rất đúng câu của Nick. Đó là a custom is something which is accepted và tradition is passed down through generations. Nhưng cô muốn ai đó đưa cho cô một phân tích tốt hơn. Cô cảm ơn con. Một phong tục và một truyền thống thì với chúng ta tiếng Việt thì cô nghĩ là cái sự phân biệt nó cũng đã hơi khó một chút rồi đúng không? Huống hồ là tiếng Anh nên là mình sẽ nói rõ một chút bằng tiếng Việt. Ok. Một tập quán là một, anh tìm được cho cô một cái từ đồng nghĩa mặc dù nó không hẳn là sát nghĩa nhưng cũng có thể thay thế được trong trường hợp này. Một tập quán, một phong tục tập quán thì thực chất
làm. Một từ tốt hơn như thế nữa. Nhà con có phong tục gì cho cô biết nào? Nhà con không có phong tục gì. Đấy, chứng tỏ nhà con không hay làm gì. Ok, cô cảm ơn con. Anna em bé. À, rất giỏi, quá xuất sắc luôn. Ok. Chính xác. Ok. Bạn không những múa giỏi mà tiếng Việt cũng giỏi nữa. Chính xác con ạ, một phong tục tập quán thực chất là một thói quen được hình thành, và thói quen đấy thường sẽ là một thói quen tốt đẹp và được chấp nhận, được người dân chấp nhận, sau đó thì sẽ lưu giữ nó và truyền nó tới thế hệ sau. Sự khác nhau giữa phong tục và truyền thống nó không quá lớn. Tuy nhiên, phong tục tập quán chính là một thói quen tốt đẹp. Rất là giỏi. Tell me one custom you have in your family. Okay. Không quét nhà vào ngày 1 Tết. Okay. Yes, okay. His family doesn't sweep the floor on the first day of the Lunar New Year. Is this a custom? Yes. No. Why? Sao con lại nghĩ nó không phải là phong tục? Vì sao con? Vì sao con? Con không biết nhưng con không đồng ý. Mình không thích, mình cũng không thích nó đúng không? Mọi nhà đều như thế đúng không? Nên cái mà mọi nhà đều như thế thì con không chấp nhận đấy là một tập quán đúng không? Thế nó gọi là gì? Nó gọi là một truyền thống. Nó gọi là một truyền thống. Truyền thống không quét nhà vào ngày mùng 1 Tết. Cô thiên hơn về phía là nó là tập quán và phong tục. Mặc dù lát nữa trong phần đề bài này sẽ có những thứ vừa là tập quán vừa là truyền thống. Ok. Còn bây giờ truyền thống là gì nào? I'm sorry, truyền thống đúng không? Truyền thống, tradition. Truyền thống là gì nhỉ? Cô mời em bé. Là em bé múa hả? Ok con. Rất giỏi, đúng rồi. Là một thứ đặc biệt mà được duy trì lâu dài. Ok. And it is, cô mời em bé nhà giàu. Ok. Một thứ mà được truyền lại từ đời trước sang đời sau. Give me one Vietnamese tradition. Cho cô một truyền thống của người Việt nào? Em bé đi tắm. Getting lucky money đúng không? Truyền thống là mình sẽ nhận được tiền lì xì từ ông bà bố mẹ đúng không? Is it a tradition? Yes. Mình có rất nhiều truyền thống tốt đẹp, ví dụ như là truyền thống tôn sư trọng đạo này, nó chính là truyền thống đúng không nào? Truyền thống mà con cái sẽ phải hiếu nghĩa với bố mẹ này thì đấy là truyền thống đúng không con? Ok. Và sự khác nhau nó cũng không hẳn là quá lớn. Và cô thì cũng không phải là một nhà nghiên cứu về ngôn ngữ tiếng Việt hoặc là lịch sử hay là văn hóa Việt để có thể quá tự tin nói với chúng ta về vấn đề này. Tuy nhiên là khi cái bài 4 này đề cập cho chúng ta với cái đề tài này thì cô thấy là cũng hơi khó với chúng mình một tí. Okay. However, tell me, you write C in the custom and write T in the tradition for the 8 following sentences. Okay. You work in groups. Discuss in group in about 4 or 5 minutes. Everybody listen to me. Tradition, let's see. Let's see. Okay. Okay.
Okay. Yeah. Okay, thank you. So you see, yeah, even the similarity and the difference between custom and tradition is not really big. So we have number 1, 2, 3, 5, 6, and 8 are custom. We have number 2, number 4, number 7, and number 8 are tradition. And basing on the example here, you can have more and wider knowledge about differences between custom and tradition. Okay, thank you. And this is the last activity for you. Exercise 3 and exercise 4, I would like you to do it at home. We have another activity which is outside the book. Now I would like you to watch a clip. Okay, actually this slide. Alright, I would like you to look in groups of 5. You will watch the clip and you will tell me which table manners of the people in the clip are not good. And if you were them, how would you change those table manners? Okay, get me? Okay, now let's watch the clip. Vậy cho con cơm rồi là con tập phụ nhất. Ê, nào ơi, cũng phải to không phải như con trai trong nhà ấy. Thứ tư, vì Thời gọi điện cho bạn cùng học cắt cơm nữa chứ. Định. Alright, okay. Have you paid attention to the clip? And there were so many table manners which are not good at all. Now tell me, in groups, okay? Come here, baby. Yeah. Come here. Now let's see what table manners she thinks they are not good and how would you change them? Great. Licking the chopstick is not good. Liếm đũa. Very well done. When you lick the chopstick, you mustn't give the other food with your chopstick. It's very bad, right? Oh, you shouldn't eat food with a whole big piece. Great. You shouldn't make food kind of a mess, okay? You should eat tidy, neat when you eat it, right? Exactly. You shouldn't make noise when you eat it, when you chew the food, okay? And you shouldn't talk when you're eating. Okay, great. That's it. Great. Excellent. Right, okay. You deserve a mark 10. Thank you so much. One more person from another group. I would like to hear one more.
tell me. Con gái, come here. Yes. Tân Lập girl, come here. Oh, you don't have any other ideas. Who has another idea? Okay. If you were the girl in the clip, what would you do? What would you do if you were the girl in the clip? Con là bạn nữ thì con sẽ làm gì trong tình huống này? Chạy về nhà luôn. Chạy nhanh. Okay. Yeah, if I were the girl in the clip, firstly, I would never go to his house for dinner again. Is it? Okay. And then, if you have chance to talk to him, you should tell him that the table manners of his families are not really good. You will give him advice for him to change in the future. Is it? Okay. So, after the lesson, before I give you a message, I would like to ask you, what have you learned today? Can you tell me what have you learned today from the beginning of the lesson until now, baby boy? We learn about some custom and traditions. You learn about all the activities of 10. Well done. We learn about the table manners. You learn about how to answer the questions. Okay, great. What else? That's enough. Who else? Yeah. Yes, can you, girl? Exactly. We learn about the difference between custom and tradition. And we also learn about the difference between have to and should. Okay. And I hope that after the lesson, not only is your English be better, but also your table manners will be very nice and polite. Okay. Thank you a lot for your interesting lesson today, and I hope that in the future we'll have a chance to meet again. Okay. Goodbye and